All right, let's turn our attention now to the Gospel of Luke. Bây giờ thì chúng ta sẽ chuyển sang phần sách Tin lành theo sách Phúc âm theo Luca. And again, we will begin by discussing the book's composition. Và một lần nữa chúng ta cũng bắt đầu phần này bằng việc bàn về văn chương của Luca. Traditionally, the church has maintained that a man named Luke wrote the third gospel, as well as Acts. Về mặt truyền thống thì hội thánh đã duy trì quan điểm cho rằng có một người tên là Luca đã viết sách Phúc âm thứ ba này, cũng như là tác giả của sách Công vụ nữa. This claim is based on the testimony of early leaders in the church, but it is also supported by the so-called we passages in Acts. Và cái tuyên bố như vậy được dựa trên lời chứng của những người lãnh đạo hội thánh thời đầu, cũng như là nó được củng cố bởi những cái đoạn có dùng cái chữ là chúng ta ở trong sách Công vụ đó. Much about Luke is unknown. Phần lớn thông tin về Luca thì không được biết. And what we think we know is debated. Và cái mà chúng ta nghĩ rằng là chúng ta biết về ông ấy thì cũng còn rất là tranh cãi. Luke has been traditionally said to be a physician. Truyền thống cho rằng Luca là một bác sĩ. But some scholars today challenge this claim. Nhưng mà có một số học giả ngày nay lại cũng bắt đầu đặt câu hỏi với cái tuyên bố đó, thách thức cái tuyên bố đó. Luke has also been traditionally thought of as a Gentile, the only Gentile to write a book in the New Testament. Về truyền thống cũng cho rằng Luca là một người ngoại, là người ngoại duy nhất mà viết một sách ở trong Tân Ước. But Robert Polhill, among others, has argued that it is more likely that Luke was Jewish. Nhưng có một học giả tên là Robert Polhill cùng với một số những người khác nữa thì lại cho rằng Luca là hoàn toàn có thể Luca lại là một người Do Thái. Of course, scholars who are suspicious of the information provided by leaders of the early church contend that the third gospel is anonymous. Tất nhiên những cái học giả mà nghi ngờ thông tin mà những lãnh đạo hội thánh thời đầu đã đưa ra, tức là lãnh đạo hội thánh thời đầu thì cho rằng sách này là bởi Luca viết đó, thì những học giả nghi ngờ cái điều đó thì bởi vì họ cho rằng cái tài liệu này là một cái tài liệu mà vô danh. But there seems to be even less support for this skepticism than there is in any other gospel. Nhưng thậm chí có vẻ như thậm chí có ít cái cơ sở để nghi ngờ về sách này, về tác giả của sách này hơn là bất kỳ sách nào khác. Bởi vì Luca không có một cái mối liên hệ trực tiếp với lại nhóm 12. The reason is that Luke has no verifiable connection with the 12 apostles. Vâng, bởi vì ông không có một cái liên hệ trực tiếp, Luca không có một liên hệ trực tiếp với lại nhóm 12. His closest apostolic link was Paul. Cái mối liên hệ gần nhất với sứ đồ của Luca là mối liên hệ với sứ đồ Phaolô. Therefore, Luke had the church, I should say. Therefore, the church had no reason to make up, to create the idea that Luke wrote the Gospels. It didn't help them in any way. Và vì vậy cho nên hội thánh hay là những giáo phụ hồi đầu hay hội thánh thời đầu ấy, không nhất thiết phải bịa ra cái thông tin là Luca là người viết sách Phúc âm này, tại vì có nói rằng là Luca là người viết sách Phúc âm này thì cũng có hữu ích gì cho họ đâu. Whoever wrote the Gospel, and I assume that it was Luke, we know two things about him. Dù ai là người viết sách Phúc âm Luca đi nữa, mà tôi cho rằng người viết này là Luca, thì chúng ta cũng có thể biết hai điều về tác giả, về cái người này. First, he has a very thorough knowledge of Greek. Cái thứ nhất, đó là cái tiếng Hy Lạp của người này rất tốt. And second, he has a very thorough knowledge of the Old Testament.
Và cái thứ hai, đó là cái sự hiểu biết của người này về cựu ước cũng rất là tốt. One question that is unique to Luke's gospel is its association with Acts. Có một cái câu hỏi, có một cái vấn đề mang tính chất độc đáo của sách Phúc âm theo Luca. Đó chính là cái một cái mối liên hệ của sách Phúc âm theo Luca với lại sách Công vụ. Certainly the prologue of Acts, chapter 1, verses 1 through 3, seems to indicate that it belongs with the Gospel of Luke. Tất nhiên là cái phần giới thiệu trong sách Công vụ của sách Công vụ trong chương 1 từ câu 1 đến câu 3 đấy có vẻ như chỉ ra rằng là cái phần giới thiệu đó nó có liên quan đến sách Phúc âm. But as you may have guessed, there are some scholars who would seek to deny that the two documents are connected in any way. Mặc dù vậy, như bạn có thể phỏng đoán, vẫn có một số học giả ngày nay có vẻ như phủ nhận rằng hai cái tài liệu này có cái mối liên hệ nào với nhau trong bất kỳ một cái cách thức nào gọi là có thể chứng minh được. However, the evidence that the two documents were written by the same author is quite strong. Mặc dù vậy, cái bằng chứng cho rằng hai cái tài liệu này được viết bởi cùng một tác giả là khá mạnh. And so we will presume the essential unity of the two documents. Bởi vậy cho nên chúng ta sẽ coi rằng là có một cái sự thống nhất cơ bản của hai tài liệu này. This presents a unique problem for us as we study the third gospel. Và cái này, và chính cái điều đó lại lại đặt cho chúng ta một cái vấn đề độc đáo khi mà chúng ta nghiên cứu sách Phúc âm thứ ba này. We need to study it in relation to the other gospels, but we also need to study it in relation to Acts. Bởi vì nếu như vậy thì chúng ta cần phải nghiên cứu sách Phúc âm thứ ba này trong mối liên hệ với các sách Phúc âm khác, nhưng đồng thời chúng ta cũng cần phải nghiên cứu nó trong mối liên hệ với sách Công vụ. We will not have as much time. We will not have enough time during this course to give attention to this second dynamic as we might wish. In other words, the connection with Acts. Trong cái môn học này thì chúng ta không có đủ thời gian để thật sự trình bày một cách kỹ lưỡng về cái mối liên hệ thứ hai, tức là cái mối liên hệ với sách Công vụ đó như chúng ta mong muốn. But a couple of observations need to be made here. Nhưng đồng thời chúng ta cũng cần phải nêu ra một số cái quan sát ở tại đây. First, Luke and Acts are really two volumes of one work. Thứ nhất là Luca và Công vụ thực ra là hai tập của một tác phẩm. They trace the history of the Christian movement from the birth of Jesus to Paul's stay in Rome. Và hai tập này giúp truy nguyên cái lịch sử của phong trào Cơ đốc đến sự sinh ra của Chúa Giêsu, tức là từ sự sinh ra, từ sự ra đời của Chúa Giêsu đến lúc mà Phaolô ở lại tại Roma, đến lúc Phaolô đến Roma. As such, the two volumes belong to the same genre, Greco-Roman biography, and have the same subject, God and His work in creating the Christian movement. Và như vậy thì hai tập này là thuộc cùng một thể loại, và cái thể loại như qua chúng ta đã nói đó là tiểu sử Hy La. Và hai tập này đều có cùng một đề tài, đó là Đức Chúa Trời và công việc của Ngài để trong việc tạo nên cái phong trào Cơ đốc và sai phái cái phong trào đó vào trong thế giới. Second, although the two volumes are a unified whole, they do have some differences. Điểm thứ hai là mặc dù hai tập này là một thể thống nhất, nhưng mà chúng cũng có một số những khác biệt. For example, the main character of the gospel is Jesus, whereas the main character of Acts could well be argued is the Holy Spirit. Chẳng hạn nhân vật chính của sách Phúc âm Luca là Chúa Giêsu, trong khi nhân vật chính của sách Công vụ lại là Đức Thánh Linh. Both characters appear in both volumes. Cả hai nhân vật đều xuất hiện trong từng tập
and both are important to the story from beginning to end. Và cả hai đều là quan trọng đối với cái câu chuyện từ đầu đến cuối. Nevertheless, they receive different amounts of focus in the two volumes. Mặc dù vậy thì mỗi một nhân vật nhận được một cái độ tập trung khác nhau ở trong hai cái tập này. The issue of the third gospel's date of composition has been hotly debated. Vấn đề về thời điểm viết sách phúc âm thứ ba này cũng được tranh luận rất là nóng bỏng. The issues normally associated with the dating of the four gospels are certainly, I should say, apply to Luke. Tất cả những vấn đề mà thông thường có liên quan đến cái việc xác định thời điểm viết của cả bốn sách phúc âm thì tất cả những vấn đề đó là đều có thể được đặt ra với lại phúc âm theo Luca. But there is an additional issue that needs to be addressed. Mà hôm qua chúng ta đã nói tới rồi đó. Nhưng mà ngoài ra thì lại có một số những cái vấn đề bổ sung mà cần phải đề cập tới khi chúng ta nói về thời điểm viết sách phúc âm theo Luca. Acts ends with Paul's first imprisonment in Rome, which occurred in 62 AD. Sách Công vụ kết thúc bằng lần bị tù thứ nhất của Phaolô ở tại Roma, và đó là điều xảy ra vào năm 62 sau công nguyên. Most scholars believe that Luke and Acts were written sometime after the destruction of Jerusalem, which occurred in 70 AD. Đa số các học giả tin rằng Luca và sách Công vụ được viết một cái khoảng thời gian nào đó sau khi Jerusalem bị phá hủy, tức là năm 70 sau công nguyên. But if this is true, why didn't Luke write a third volume, or at least tell us what happened? At least tell us about Paul's death. Nhưng mà nếu mà như vậy thì tại sao mà Luca lại không viết, tại sao Luca lại không viết cái tập 3, hoặc là ít nhất là nói cho chúng ta biết về cái chết của Phaolô? Perhaps Luke intended to write a third volume, but was not able to do so. Có thể là Luca đã định viết một cái tập 3 nhưng đã không thể làm như vậy. Perhaps Luke had literary, theological, or apologetic reasons for ending Acts where he did. Có lẽ là Luca đã có những cái lý do về mặt văn chương cũng như là về mặt thần học hay là về mặt biện giáo để kết thúc sách Công vụ theo cái cách mà như chúng ta thấy ông kết thúc trong sách Công vụ đó. But some scholars think that the most straightforward answer to this question is that Luke did not write his two-volume work in the late 70s or early 80s AD, but rather in the early 60s, before Paul's case was brought before Caesar. Nhưng mà một số học giả nghĩ rằng có lẽ cái câu trả lời thẳng thắn nhất, trực diện nhất đối với câu hỏi này, đó chính là Luca đã không viết cái tập 2 của mình vào cuối những năm 70 hay đầu những năm 80, mà ám chỉ là Luca viết cái sách Công vụ này vào đầu những năm 60, tức là trước khi Phaolô bị xét xử trước tòa án của Caesar. Of course, the problem with an early date for Luke's gospel is that it may be too early of a date for Mark's gospel. Tất nhiên lại có một cái vấn đề nữa là nếu mà chúng ta xác định cái ngày thời điểm viết của sách Luca sớm như vậy thì cái thời điểm đó có lẽ lại là quá sớm cho sách phúc âm theo Mark. If Mark did not write his gospel until 64 AD and Luke depended on Mark, then Luke could not have written his gospel in 62 AD. Và bởi vì sách phúc âm theo Luca là dựa trên sách phúc âm theo Mark mà, cho nên nếu như mà Mark viết sách phúc âm của mình mãi là sau năm 64 thì như vậy Luca không thể viết sách phúc âm của mình vào năm 62 được. We have no idea where the Gospel of Luke and Acts were written, although many guesses have been made. Chúng ta thực sự là không hề
nắm chắc, không hề có một ý tưởng nào về việc là sách Phúc âm theo Luca cũng như là sách Công vụ được viết vào thời điểm nào. Mặc dù tất nhiên có thể đưa ra nhiều những cái sự phán đoán. We also do not know much about the reason for its writing. Chúng ta cũng không biết nhiều về lý do tại sao sách này được viết nữa. According to New Testament scholar Joel Green, we should not see the Theophilus mentioned in the opening verses of Luke chapter 1 as the intended audience of the book. Theo Joel Green, chúng ta không nên coi Theophilus được nhắc tới trong những cái câu mở đầu của tác phẩm này như là đối tượng độc giả được nhắm tới. Rather, this Theophilus was probably the person who paid for the book to be published. Mà có lẽ Theophilus này lại là cái con người mà đã trả tiền để cho sách này được xuất bản. Professional copying was expensive. It took a lot of money to do it. And if you were going to actually really publish your book, you had to make a lot of copies of it to be distributed. Bởi vì chúng ta biết rằng là sao chép sách một cách chuyên nghiệp đó thì là việc rất là đắt tiền. Và nếu như bạn muốn có thật nhiều bản sao, tức là để xuất bản được cái sách đó, thì chắc chắn rồi là bạn phải trả nhiều tiền cho việc đó. The book may have been intended to encourage Christian congregations, or it may have been intended as a tool for sharing the Christian message with outsiders. Sách này có thể là nhằm mục đích để khích lệ các cái hội chúng Cơ đốc, nhưng cũng có thể nó được viết để nhằm trở thành một cái công cụ để chia sẻ sứ điệp Cơ đốc với người ngoài. Now let's turn our attention to the content of Luke's Gospel. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ sang phần nói về cái nội dung của sách. Now, again, the first thing we're going to do is we're going to look at the structure of the Gospel. Một lần nữa, cái việc chúng ta sẽ làm đó là trước hết chúng ta sẽ xem về cấu trúc của sách. Now, I am following the structure provided by the very important New Testament scholar Darrell Bock. Tôi sẽ trình bày theo cái cấu trúc mà một cái vị học giả rất là quan trọng, một vị học giả về Tân Ước rất là quan trọng, đó là D.N. Bock đã đưa ra. He divides the book into 5 major sections. Ông học giả này đã chia sách Phúc âm theo Luca thành 5 phần chính. And each of these major sections is divided into a number of subsections. Và mỗi một phần chính này lại được chia thành những cái phần phụ nhỏ tiếp theo. So, the first major section he entitles Luke's Preface and the Introduction of John and Jesus. Vâng, và cái phần chính thứ nhất có cái tiêu đề là lời giới thiệu của Luca và sự xuất hiện của Giăng và Chúa Giêsu. This section covers chapter 1, verse 1 through chapter 2, verse 52. Xin lỗi, chúng ta có thể chỉnh thành cái lời mở đầu của Luca và sự giới thiệu về Giăng Baptist và Chúa Giêsu trong chương 1 câu 1 cho đến chương 2 câu 52. The first subsection in this first major section he entitles Preface, and he subtitles Luke carefully builds on precedent. Okay. Vâng, và trong cái mục nhỏ thứ nhất của cái phần này là cái phần là lời mở đầu của Luca đó, thì và cái tiêu đề của nó là Luca cẩn thận xây dựng trên những người đi trước. It covers just Luke chapter 1 verses 1 through 4.
Đơn giản chỉ là chương 1 từ câu 1 đến câu 4 thôi. The second subsection is entitled Infancy Narrative, and Ờ, its subtitle is Forerunner and Fulfillment. vâng, và cái tiêu đề nhỏ thứ hai đó là câu chuyện về thời thơ ấu, người đi trước và sự ứng nghiệm. And it Câu chuyện covers về thời thơ ấu hai chấm người đi trước và sự ứng nghiệm. Luke chapter 1 verse 5 through chapter 2 verse 40. Chương 1 câu 5 đến chương 2 câu 40. The third subsection is entitled Jesus' Revelation of His Self-Understanding. Vâng, và mục nhỏ thứ ba đó là sự bày tỏ của Chúa Giêsu về việc Ngài hiểu Ngài là ai. And it covers chapter 2 verse 41 through 52. Sự bày tỏ của Chúa Giêsu về việc Ngài tự hiểu mình là ai. Chương 2 câu 41 đến câu 52. The title of the second major section is Preparation for Ministry. Tiêu đề của phần lớn thứ hai được học giả này đặt là chuẩn bị cho chức vụ. The subtitle is Anointed by God. Hai chấm được Đức Chúa Trời sức giàu. And it covers chapter 3 verse 1 through chapter 4 verse 13. Là chương 3 câu 1 cho đến chương 4 câu 13. The first subsection is about John the Baptist, and it is called One Who Goes Before. Phần nhỏ thứ nhất, cái mục nhỏ thứ nhất ở trong cái phần lớn thứ hai này đó là Giăng Báp-tít, người đi trước. And it's chapter 3 verses 1 through 20. Hay là người đến trước, chương 3 từ câu 1 đến câu số 20. The second section is about Jesus, and it is entitled One Who Comes After. Và phần nhỏ thứ hai là Chúa Giêsu, người đến sau. It covers chapter 3 verse 21 through chapter 4 verse 13. Chương 3 câu 21 đến chương 4 câu 13. Now, the third major section is called Galilean Ministry. Cái phần lớn thứ ba ở đây có tiêu đề là chức vụ tại Galilee. Its subtitle is Revelation of Jesus. Hai chấm sự bày tỏ của Chúa Giêsu. And it stretches from chapter 4 verse 14 through chapter 9 verse 50. Từ chương 4 câu 14 đến chương 9 câu 50. This major section has 6 subsections. Phần lớn này, cái mục lớn này đã có 6 cái mục nhỏ. The first subsection is entitled Overview of Jesus' Ministry. Mục nhỏ thứ nhất có tiêu đề là tổng quan về chức vụ của Chúa Giêsu. It runs from chapter 4 verse 14 through chapter 4 verse 44. Chương 4 từ câu 14 đến câu số 44. The second section is called subsection is called Gathering of Disciples. Mục nhỏ thứ hai có tiêu đề là tập hợp các môn đồ. And it runs from chapter 5 verse 1 through chapter 6 verse 16. Chương 5 câu 1 đến chương 6 câu số 16. The third subsection is called Jesus's Teaching. Mục nhỏ thứ ba là sự dạy dỗ của Chúa Giêsu. It runs from chapter 6 verse 17 through verse 49. Chương 6 câu 17 đến câu số 49. The fourth subsection is called First Movements to Faith and Christological Questions. Và mục nhỏ thứ tư có tiêu đề là những phong trào đầu tiên, những phong trào đến với đức tin đầu tiên và câu hỏi về Đấng Christ. Hay là câu hỏi về thần học về Đấng Christ, câu hỏi về Đấng Christ được rồi. It runs from chapter 7 verse 1 through chapter 8 verse 3. Chương 7 câu 1 đến chương 8 câu 3.
The fifth subsection is called Call to Faith, Christological Revelation, and Questions. Mục nhỏ thứ 5 có tiêu đề là kêu gọi đến với đức tin, sự bày tỏ về Đấng Christ và những câu hỏi. It runs from chapter 8, verse 4 through chapter 9, verse 17. Chương 8 câu 4 đến chương 9 câu 17. And the final subsection is called Christological Confession and Instruction about Discipleship. Và mục nhỏ tiếp theo, mục nhỏ thứ 6 có tiêu đề là sự tuyên xưng Đấng Christ và những sự hướng dẫn về việc làm môn đệ. And it runs from chapter 9, verse 18 through verse 50. Chương 9 câu 18 đến câu 50. Sự tuyên xưng về Đấng Christ và hướng dẫn về việc làm môn đệ. Let's see, let me count here. Câu 18 đến câu 50. The fourth major section is entitled Jerusalem Journey. Cái mục lớn thứ tư, xin lỗi, có cái tiêu đề là hành trình lên Jerusalem, hành trình đến Jerusalem. It is subtitled Jewish Rejection and the New Way. 2 chấm bị người Juda khước từ và con đường mới. And it runs from chapter 9, verse 51, all the way through chapter 19, verse 44. Chương 9 câu 51 đến chương 19 câu 44. Unfortunately, this section has 12 subsections. Rất không may là cái mục lớn này có tới 12 mục nhỏ. The first is entitled Blessing of Decision. Mục nhỏ thứ nhất có tiêu đề là phước hạnh của quyết định. Its subtitle is Privilege, Mission, and Commitment. 2 chấm vinh hạnh, sứ mệnh và sự cam kết. It runs from chapter 9, verse 51 through chapter 10, verse 24. Chương 9 câu 51 đến chương 10 câu 24. The next section is titled Discipleship. Mục nhỏ tiếp theo có tiêu đề là môn đệ hay là trở thành môn đệ. Its subtitle is Looking to One's Neighbor, Jesus, and God. 2 chấm nhìn vào người bên cạnh, nhìn vào người lân cận của mình, phải Chúa Giêsu và Đức Chúa Trời. It runs from chapter 10, verse 25 through chapter 11, verse 13. Chương 10 câu 25 đến chương 11 câu 13. The next section is entitled Controversies, Corrections, and Calls to Trust. Mục nhỏ tiếp theo đó là những sự tranh cãi, sự chỉnh sửa và kêu gọi lòng tin tưởng. It runs from chapter 11, verse 14 through verse 54. Chương 11 câu 14 đến câu số 54. The next section is also entitled Discipleship. Cái mục nhỏ tiếp theo cũng có tựa đề là trở thành môn đệ. And its subtitle is Trusting God. Và 2 chấm tin cậy Đức Chúa Trời. And it runs from chapter 12, verse 1 through verse 48. Chương 12 từ câu 1 đến câu số 48. The next subsection is entitled Knowing the Nature of the Time. Mục nhỏ tiếp theo có cái tiêu đề là biết bản chất của thời kỳ. Its subtitle is Israel turns away, but blessing still comes. Và 2 chấm Israel quay đi nhưng phước hạnh vẫn đến. It runs from chapter 12, verse 49 through chapter 14, verse 24.
chương 12 câu 49 đến chương 14 câu 24. The next subsection is called Discipleship in the Face of Rejection. Mục nhỏ tiếp theo có tiêu đề là trở thành môn đệ trước sự khước từ, hay là trong sự trở thành môn đệ trong sự khước từ. And its subtitle is Basic Elements. Hai chấm những yếu tố cơ bản. And it is chapter 14, verse 25 through 35. Chương 14 câu 25 đến câu 35. The next subsection is called Pursuit of Sinners. Vâng, và mục nhỏ tiếp theo đó là theo đuổi, hay là you mean here pursuit of sinners, the sinner pursuit or God pursues the sinner? God pursues the sinner. Theo đuổi những tội nhân. Its subtitle is Heaven's Example. Hai chấm những ví dụ về nước thiên đàng. And it covers chapter 15, verses 1 through 32. Chương 15 câu 1 đến câu 32. The next subsection is called Generosity. Và mục nhỏ tiếp theo có tiêu đề là lòng rộng rãi. And its subtitle is Handling Money and Possessions. Hai chấm quản lý tiền bạc và của cải. And it covers chapter 16, verses 1 through 31. Chương 16 câu 1 đến câu 31. The next subsection is entitled False Teaching, Forgiveness, and Service. Mục nhỏ tiếp theo là sự dạy dỗ sai lạc, phải sự tha thứ và phục vụ. And it covers chapter 17, verses 1 through 10. Chương 17 câu 1 đến câu 10. The next subsection is called Faithfulness in Looking for the King, the Kingdom, and the Kingdom's Consummation. Và mục nhỏ tiếp theo có tiêu đề là trung tín trông đợi Đức Vua, Vương quốc và sự đến của Vương quốc. And it covers chapter 17, verse 11 through chapter 18, verse 8. Hay là sự khải hoàn của Vương quốc, và chương 17 câu 11 đến chương 18 câu 8. The next subsection is called humbly entrusting all to the Father. Và mục nhỏ tiếp theo có tiêu đề là khiêm nhường trao phó mọi sự cho Cha. Khiêm nhường trao phó mọi sự cho Cha. And it covers chapter 18, verses 9 through 30. Chương 18 câu 9 đến câu số 30. And now we come to the final subsection. Và bây giờ chúng ta đến với cái mục nhỏ cuối cùng của cái mục lớn này. And unfortunately, it has the longest title and subtitle. Và một cách không may nữa, chúng ta có một cái tiêu đề dài nhất trong số tất cả các tiêu đề của những mục nhỏ. The title is Turning to Jerusalem. Vì tiêu đề của nó là trở lại, đến thành Jerusalem. The subtitle is Messianic Power, Personal Transformation, Warning of Responsibility, and Entry with Mourning. Đến thành Jerusalem, hai chấm, quyền năng của đấng Messi, sự hóa hình của bản thân, sự hóa hình của bản thân, cảnh báo về trách nhiệm và vào thành trong sự than khóc. And it covers chapter 18, verse 31 through chapter 19, verse 44. Chương 18 câu 31 đến chương 19 câu 44. Tôi nhắc lại này,
đến thành Jerusalem, quyền năng của đấng Messi, sự hóa hình, cảnh báo trách nhiệm và vào thành với sự than khóc. The last major section is entitled Jerusalem. Mục lớn cuối cùng có tiêu đề là Jerusalem. The subtitle is The Innocent One Slain and Raised. Hai chấm, người vô tội bị giết và sống lại. It covers chapter 19, verse 45 through chapter 24, verse 53. Chương 19 câu 45 đến chương 24 câu 53. The first subsection is entitled Controversy in Jerusalem. Những mục nhỏ ở trong mục lớn này đó là những sự tranh cãi ở tại Jerusalem. It covers chapter 19, verse 45 through chapter 21, verse 4. Chương 19 câu 45 đến chương 21 câu 4. Second subsection is entitled Jerusalem's Destruction and the End. Mục nhỏ tiếp theo đó là sự hủy phá thành Jerusalem và sự cuối cùng. It covers chapter 21, verses 5 through 38. Chương 21 câu 5 đến câu số 38. The next subsection is entitled Betrayal and Farewell. Mục nhỏ tiếp theo đó là bị phản bội và lời tạm biệt. It covers chapter 22, verses 1 through 38. Sự phản bội và lời tạm biệt, chương 22 câu 1 đến câu 38. The next subsection is entitled Trials and Death of Jesus. Vâng, và cái mục nhỏ tiếp theo là bị xét xử và cái chết của Chúa Giêsu. It covers chapter 22, verse 39 through chapter 23, verse 56. Chương 22 câu 39 đến chương 23 câu 56. And then the final subsection is entitled Resurrection and Ascension of Jesus. And it covers chapter 24, verses 1 through 53. Và cái tiêu đề của mục nhỏ cuối cùng ở đây là sự phục sinh và sự thăng thiên của Chúa Giêsu, chương 24 từ câu 1 đến câu số 53. Now, this was a long and detailed outline. Vâng, đây là một cái dàn ý rất dài và chi tiết. And remember, as we've said before, its purpose is to get you thinking. Và xin hãy nhớ, giống như chúng ta đã nói trước đây, mục đích của việc đưa ra những dàn ý này là để bạn suy nghĩ. You're not obligated in any way to agree with every piece of Dr. Bach's outline. Bạn không buộc phải đồng ý với tất cả những cái ý của cái dàn ý mà tiến sĩ Bach đã đưa ra ở đây. Hopefully, though, it will help you start thinking about how you might organize the vast amount of material that is in Luke's Gospel. Mặc dù vậy, thì cũng hy vọng rằng cái dàn ý đấy sẽ khiến cho bạn suy nghĩ về việc là cần phải sắp xếp như thế nào một cái lượng thông tin rất là khổng lồ của sách Phúc âm theo Luca. Now, let's turn our attention to a brief discussion of some of the distinguishing features of Luke's Gospel. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ bàn luận một cách ngắn gọn về một số những cái đặc điểm đặc trưng của sách Phúc âm theo Luca. First, Luke has the highest quality Greek of any of the four Gospels. Cái thứ nhất là trong số tất cả 4 sách Phúc âm thì tiếng Hy Lạp của Luca là tiếng Hy Lạp với chất lượng cao nhất. Second, Luke's Gospel contains a lot of geographical details. Điểm thứ hai đó là Phúc âm theo Luca có rất là nhiều những cái thông tin chi tiết về địa lý. Third, and we've already mentioned this,
Luke's gospel displays a thorough acquaintance with Israel's scriptures. Và cái thứ ba là, và chúng ta cũng đã nói đến điều này rồi, đó là phúc âm theo Luca cho thấy một cái sự rất là thông thuộc hay là am tường với kinh thánh của người Israel. Fourth, Luke's gospel displays a great amount of concern for the poor, and there are a couple of points we need to make about this. Và cái đặc điểm thứ tư đó là Luca bày tỏ một cái lòng rất quan tâm đến với người nghèo, và có một số ý mà chúng ta cần phải nói về khía cạnh này. When Luke talks about the poor, he isn't just talking about those who don't have enough food or enough money or enough of other material resources. Khi mà Luca dùng cái từ là người nghèo thì ông không chỉ ám chỉ là những người mà không có đồ ăn, không có đồ uống, hay là không có những cái nhu cầu cơ bản, những cái vật chất để đáp ứng những cái nhu cầu cơ bản khác. He's talking about those who have needs and really needs of a lot of different varieties. Mà đơn giản là Luca đang nói đến những con người có nhu cầu, nhưng mà những nhu cầu ở đây là rất đa dạng. But he is also talking about those who live on the margins of society. Và đồng thời Luca cũng nói về những cái con người mà sống ở bên ngoài lề của xã hội. A fifth distinctive of Luke's gospel is his focus on the activity of women. Một cái nét đặc trưng thứ 5 của sách phúc âm theo Luca, đó là Luca khá là nhấn mạnh vai trò hay là những cái hoạt động của nữ giới. Notice, for example, that whereas Matthew tells the story of Jesus' birth from Joseph's perspective, Luke tells that same story from Mary's perspective. Chẳng hạn các bạn có thể để ý thấy là nếu như cùng cái câu chuyện về sự giáng sinh, sự sinh ra của Chúa Giêsu, thì Matthew trình bày về cái câu chuyện này trong cái góc nhìn của Joseph, còn Luca thì lại trình bày về câu chuyện này trong góc nhìn của Mary. And the final distinguishing feature of Luke's gospel is that it contains a substantial amount of unique material. Và cái nét đặc trưng cuối cùng, cái đặc điểm phân biệt cuối cùng, đó là có một cái sách phúc âm theo Luca có một cái lượng thông tin độc đáo đáng kể. We especially see this in the journey from or the journey that Jesus takes towards Jerusalem in Luke 9:51 through 19:44. Đặc biệt là trong cái cuộc hành trình của Chúa Giêsu lên thành Jerusalem trong Luca chương 9 câu 51 đến chương 19 câu 44, trong đó chứa rất là nhiều những cái thông tin độc đáo, tức là chỉ có Luca mới có. All right. Let's take a 10-minute break, and then we will come back and we will discover, or we will cover, excuse me, some key texts from Luke's Gospel, and we will talk about the message of Luke's Gospel. Bây giờ chúng ta sẽ nghỉ giải lao 10 phút và sau đó chúng ta sẽ quay trở lại và chúng ta sẽ nói về một số những cái đoạn then chốt của sách phúc âm theo Luca. Dr. Berry, are you going to talk about the historical Jesus? We may not cover that material. We may not have time to cover it, and if we do, it'll be tomorrow. Okay. Okay, good. Thank you. All right. Yeah. Vâng, chúng ta nghỉ giải lao 10 phút ạ. Ôi. Pháp ơi, tắt ghi âm Pháp ơi.